đi Tân An thôi. Tân An, thành phố Long An, ở 40 cây. Tình ơi như đã chết khi mùa đông tôi gió mưa về, ngày tháng như đã hết khi em đành lòng ra đi. Đừng trách anh tôi lắm, con sông ngược dòng trôi hai lối. Yêu em thật lòng nhưng không thể cùng em chung bước. Đừng nói thêm gì nữa, yêu em là anh chấp nhận. Ngày tháng sau vội vã cơn đau một lần xa nhau. Người hỡi xin hãy nhớ, mãi sau dù đời chia hai lối, bên nhau chẳng đằng nhưng vẫn phải giờ đã không còn nữa. Khi mưa tan theo mùa đông, giờ đã không còn nữa. Khi mây trôi theo dòng sông, còn đây nỗi nhớ không thể. Còn đây còn sống lên đây, biển xưa vẫn mãi du lên một âm quen. Giờ đã không còn nữa, khi mưa tan theo mùa đông. Giờ đã không còn nữa, khi mây trôi theo dòng sông, còn đây nỗi nhớ không tên. Còn đây con sóng lên đây, biển xưa vẫn mãi du lên một ông quên. Còn đây nỗi nhớ không đây, còn đây con sóng lên đây, biển xưa vẫn mãi du lên một âm quên. góp tình ca. Lùa theo kẽ lá về bên người, nhẹ nhẹ lời ru đưa ta vào mộng, nửa hồn trời vơi cuối trời xa. Gửi về bên này hứa đời say Nguyễn Văn Linh, nửa còn lại đây cho em về, lặng nhìn ngày trôi xuân qua hạ về, chợt nghe trong ta tình phai. Xa rồi lời hẹn xưa cũng đã nhạt màu, còn gì cho nhau khi ta không thuộc về nhau. Tự nhu lòng mình rồi cùng phôi pha, để dấu yêu kia không còn nỗi hẹn. Gửi về bên đây lứa đường, nẻo đường thân quen giờ xa lạ. Gửi vào lời ca đâu khúc nhạc chờ, thầm gọi tên em từ bên chờ. Gửi về bên ấy lứa đời tôi, nửa còn lại đây chờ em về, lặng nhìn ngày trôi xuân qua hạ về, chợt nghe trong ta tình phai. Em xa rồi lời em xưa cũng đã nhạt màu, còn gì cho nhau khi ta không thuộc về nhau. Tự nhu lòng mình rồi cùng phôi pha, để dấu yêu xưa không còn nỗi hẹn. Gửi về bên ấy lứa đường đi, nẻo đường thân quen giờ xa lạ. Gửi vào lời ca đây khúc nhạc chờ, thầm gọi tên em từ bên chờ. Gửi vào lời ca đây khúc nhạc chờ, thầm gọi tên em. Xỉn hả chị? Nó xỉn không? Xỉn không? Chạy ra nó đụng luôn. Xin chào và hẹn gặp lại. Dạ ông nẻ đây chạy ra cái gì? Chạy ra này ông Bo. Ở đây sao gì xe bồn mình chạy tới, xe ông Bo ra, xe bồn mình chạy tới nè. Tôi đứng lại cái nào. Cũng vô đây ông Bo ra, xe bồn này giờ. Ông nói chung cũng còn hên không gì. Ông cũng còn bẩn mà. Cái xe bồn mình chặt lóc mà. À. Bồn tán Ai, nghỉ mệt, ngồi mệt là đường ngay cổng chào Bến Lức, tỉnh Long An. Bến Lức Long An, Bến Lức nước, Bến Lức quan dân Bến Sư, giáp hình. Rồi bây giờ ăn Tân An ơi. Chỉ to 35 cây. Cầu Bến Lức đây. Hãy subscribe cho kênh Bến Lức Long An để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. sạc yên cái đèn luôn. Wow, mẹ quên sạc yên cái đèn. Đó. Đấy, cái. Bưu điện cầu voi nơi năm 2008, cách đây 15 năm đã xảy ra vụ án giết người mà đến nay chưa giải quyết. Vụ án liên quan tới Hồ Duy Hải. Trước đây có cái chị gì chị bán ủ sói, là nay sao không thấy bán nữa trời. Em Hồng Dân có nhát chị không mà hôm nay để chống lỏng thì trước không ai dám bán luôn. Trời ơi, mệt xíu rồi. Cảnh này âm mù quá, âm khí quá. Quán quen Hồ Duy Hải. Nẻo đường thân quen giờ xa lạ, gửi vào lời ca đâu khúc nhạc chờ, thầm gọi tên em từ bên chờ. Số người tới nhà bưu điện cầu voi. Gửi về bên ấy nửa đời tôi, nửa còn lại đây chờ em về. Lặng nhìn ngày trôi xuân qua hạ, chợt nghe trong ta tình phai hòa. Em xa rồi, lời em xưa cũng đã nhạt màu, còn gì cho nhau khi ta không thuộc về nhau. Tự nhủ lòng mình tôi cũng phôi pha, để dấu yêu xưa không còn nỗi hẹn. Gửi về bên ấy nửa đường đi Long An, nẻo đường thân quen giờ xa lạ, gửi vào lời ca đây khúc nhạt chờ, thầm gọi tên em từ bên chờ. Gửi vào lời ca đây khúc nhạt chờ, thầm gọi tên em và ngày sau. Xin chào và hẹn gặp lại. Nam Mô A Di Đà. Cầu voi bột. Che cho em, đừng làm em đau, vì em đâu có tội tình gì. Cuộc đời của em duyên chuông sông nhớ quên rồi, một lời hết thương em đây sẽ bước đi mà anh không còn thương. Thì anh hãy trả em về với mẹ cha, cớ sao đánh lòng vô vàng anh đánh đậm em. Đời người con gái hơn nhau là ở tâm trong em bằng lòng, chấp nhận khổ đau em bước tiếp con đường em đi. Mình ơi hết duyên còn nợ, hãy nhớ bao nghĩa tình đôi mình sóng gió bên nhà. Mình ơi đừng đánh em đau, để em bằng ốc hái rau mình nhà. Chỉ mong anh đừng mang nước mắt cho em, đừng làm em đau. Bước bên tay trái này là vì em đâu có tội tình cho xe tải rồi đi con đời của em không ai duyên chuông sông nhớ quen rồi, một lời hết thương đồ của Bến Long An. Đây sẽ bước đi mà anh không còn thương. Thì anh hãy trả em về mẹ cha, cớ sao đánh lòng vô vàng anh đánh đậm em. Đời người con gái hơn nhau là ở tâm trong em bằng lòng, chấp nhận khổ đau em bước tiếp con đường em đi. Mình ơi hết duyên còn nợ, hãy nhớ bao nghĩa tình đôi mình sóng gió bên nhà. Mình ơi đừng đánh em đau, để em bằng ốc hái rau mình nhà. Mình ơi đừng đánh em đau, để em bằng ốc em hãy rau Chắc đây là công viên tượng đài, của Long An. Còn ở mé bên kia là nghĩa trang Liệt Sĩ. Đang đứng tại công viên tượng đài Long An. Mưa có rơi và nắng có phai, trên cuộc tình yêu em ngày nào. Ta đã yêu và ta đã mơ, mơ chẳng sao đưa đến bên người. Một lần gặp gỡ đã như quen thua nào, một lần gặp gỡ như tình ngờ xa. Mây có bay và em có hay, ta ngại ngùng yêu em lần đầu. Ta đã say hồn ta ngất ngây, men yêu đương ta thâm. Long An lúc này phút 8:30 rồi. Một lần nào đó 8:30 tối, bước bên em âm thầm. Một lần nào đó ta vẫn không nói yêu người. Yêu em, ta yêu em như yêu tuổi ngây thơ. Bên em, bên em ta hát khúc mong ngày nào người cho ta biết tình là đắm say. Ngày nào đời cho ta biết tình là đắng cay. Mưa đã rơi và nắng đã phai, trên cuộc tình ngày hôm nay. Thành phố Tân An, Long An, ta vẫn yêu, hồn ta vẫn say. Qua bao nhiêu năm tháng ơ thơ, một ngày nào đó tóc xanh xưa bạc màu. Một ngày nào đó ta có thôi hết yêu người. Yêu em, ta yêu em như yêu tuổi ngây thơ. Bên em ta hát khúc mong chờ. Ngày nào người cho ta biết tình là thắm say. Ngày nào đời cho ta biết tình là đắng cay. Mưa đã rơi và nắng đã phai, trên cuộc tình ngây thơ ngày nào. Ta đã yêu, hồn ta vẫn say. Qua bao nhiêu năm tháng ơ thơ, một ngày nào đó tóc xanh xưa bạc màu. Một ngày nào đó ta có thôi hết yêu người. Đối diện bên đường là khu vui chơi giải trí của thiếu nhi và người lớn tỉnh Long An. Coi như bắt cái gì xổ số này kia, cái này kia, trò chơi. Lức này, ngay phường 5, xã Tân An, thành phố Long An, ngay đường chính trung tâm của Long An. Đúng chức lang thang đi lên quanh cho đời mỏi mệt, đi vòng vòng không biết đi. Dòng xây Tân An 25 cây. Hãy subscribe